Chào anh chị. Lần đầu tiên, Việt xin chúc mừng và cảm ơn anh chị đã xem được video này. Chắc hẳn anh chị cũng là một người khao khát kiến thức và theo đuổi sự thành công như Việt. Đây sẽ là video đầu tiên trong một chuỗi các video chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm đầu tư của Việt sau nhiều năm đầu tư sinh lời trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Mỗi bài học sẽ là những chia sẻ rất tâm huyết, cặn kẽ về những điều Việt coi là quan trọng nhất theo mỗi chủ đề. Tên đầy đủ của Việt là Lại Quốc Việt, là một công dân Việt Nam, người Hải Phòng, sinh sống và làm việc trên Hà Nội. Trong quá trình chia sẻ, Việt sẽ dùng tên của mình để xưng hô và xin phép được gọi chung mọi người đang xem video này là anh chị. Hy vọng cách xưng hô này anh chị sẽ cảm thấy gần gũi hơn. Hiện tại, nền tảng kiến thức của đa phần nhà đầu tư ở Việt Nam vẫn còn rất thấp, còn tồn tại rất nhiều tư duy sai lầm, lệch lạc và không thực tế. Đầu tư thua lỗ, tâm lý đánh bạc hay thậm chí là bị những người khác kéo đi, áp đặt cho việc mua bán, phục vụ lợi ích của họ mà không biết thực sự mình đang làm gì. Là một người làm lâu năm trong lĩnh vực này, đến bây giờ thực sự Việt không muốn để điều đó tiếp diễn. Bằng chính khóa học này, Việt sẽ cố gắng thay đổi những điều trên. Và Việt xin chia sẻ ngay, đây là một khóa học phi lợi nhuận. Anh chị có thể học trọn vẹn cả khóa học này mà không phải trả bất cứ một đồng phí nào cả. Việt chỉ muốn cống hiến thời gian, công sức, kiến thức, kinh nghiệm, những nghiên cứu và tâm huyết của bản thân để góp phần nâng cao trình độ đầu tư của người dân Việt Nam lên. Bản thân Việt là một nhà đầu tư có thể gọi là lâu năm. Tới thời điểm này, Việt cũng đã lấy được một chút từ thị trường. Con số này tuy không phải giúp Việt trở thành đại gia, sở hữu hàng nghìn tỷ trong tay, nhưng cũng đủ để cuộc sống của Việt được tự do, thoải mái, sống theo ý mình. Trong hành trình này, Việt đã thu thập tích cóp rất nhiều kiến thức, rất nhiều kinh nghiệm hay và bổ ích, đặc biệt là áp dụng hiệu quả trong đầu tư thực tế. Việt thật sự biết ơn những kiến thức này, những gì đã tạo nên con người Việt ở hiện tại. Vì chúng mà Việt mới có ngày hôm nay. Và thị trường chứng khoán Việt Nam chính là nơi Việt đã áp dụng những kiến thức đó. Việt đã nghĩ rất nhiều về cách để cho đi, để trả ơn. Như anh chị có thể nghĩ đến đầu tiên, đó là việc cho đi tiền bạc. Việt vẫn thực hiện điều này cho những người kém may mắn hơn mình. Nhưng khi cho đi một số tiền lớn hơn lại là một vấn đề nhạy cảm. Cho đi đúng người, đúng nơi, đúng giá trị thì không sao, nhưng cho đi sai thì hoàn toàn phung phí mà lại còn mang tiếng. Tâm nguyện của Việt là sẽ xây một công trình từ thiện lớn về giáo dục. Hiện tại thì Việt chưa có đủ, nhưng sau này có đủ, Việt nhất định sẽ làm. Với Việt ở hiện tại, Việt nghĩ rằng cách tốt nhất, đúng đắn nhất chính là cho đi toàn bộ kiến thức của mình. Việc này sẽ giống như Việt cho đi những chiếc cần câu để anh chị có thể tự câu cá, tự mình kiếm được tiền trên thị trường. Không phải cho đi vài con cá, ăn vài lần là hết. Việc cho đi thế này sẽ giúp anh chị có thể tự câu được cá cho mình từ bây giờ đến suốt đời. Trong khóa học này, Việt không chỉ chia sẻ cho anh chị chiếc cần câu tốt nhất, tin cậy nhất mà Việt sử dụng, mà còn chia sẻ cả về những loại cần câu khác cũng rất tốt theo quan điểm của Việt. Vì Việt biết rằng tùy theo đặc điểm, tư duy, hoàn cảnh mà mỗi người sẽ phù hợp với một loại cần câu khác nhau. Không có một chiếc cần câu duy nhất nào có thể câu được cá ở mọi nơi hay câu mọi loại cá. Khóa học Từ đáy lên đỉnh, hành trình nâng cấp tư duy đầu tư. Đây là một khóa học Việt xây dựng trên tinh thần dễ hiểu, dễ nhớ, dễ áp dụng, tập trung vào những điều thực tế, tránh xa những kiến thức hàn lâm. Tính hiệu quả của nó đã được chứng minh bằng chính bản thân Việt trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Anh chị sẽ cảm thấy tự tin đầu tư ngay sau khi học hết khóa này. Và các kiến thức và tư duy trong khóa học này không chỉ dừng lại ở phạm vi đầu tư các cổ phiếu tại Việt Nam, mà nó còn áp dụng được cả vào đầu tư các cổ phiếu trên toàn thế giới. Tất cả những công ty lớn nhất trên thế giới như Apple, Microsoft, Amazon, Tesla, Facebook, Berkshire Hathaway đều có thể kiếm được lợi nhuận khi áp dụng các chiến lược đầu tư trong khóa học này. Từ đáy tới đỉnh không phải là khóa học chia sẻ về các mẹo
hay phương pháp để mua được đúng đáy hay bán được đúng đỉnh, mà nó là một khóa học nâng cấp và phát triển tư duy đầu tư từ đáy thấp nhất, không biết gì sẽ lên đến đỉnh cao, từ bình thường sẽ trở lên vượt trội. Tuy nhiên, nếu có thể khai phá hết tiềm năng của những kiến thức trong khóa học này, rèn luyện chúng đến mức có một mức độ cảm nhận cao, Việt tin rằng anh chị cũng sẽ đôi lúc thực hiện được những điều phi thường như vậy. Và quan trọng hơn, khóa học này sẽ giúp anh chị có một nền tảng kiến thức đúng đắn, chuẩn mực để anh chị có thể phát triển rực rỡ sau này. Hãy tin tưởng vào bản thân, tiềm năng của mỗi anh chị là vô cùng lớn. Các tư duy đầu tư trong khóa học này sẽ giúp anh chị phát huy tối đa tiềm năng và nâng tầm tư duy đầu tư của mình lên mức cao nhất, theo cách đúng đắn nhất để anh chị đầu tư thật thành công. Đây là một khóa học thực sự công phu, có lẽ là thứ công phu nhất từ trước đến nay Việt thực hiện. Tính từ thời điểm bắt đầu làm đến khi hoàn thành là Việt mất gần 4 năm, còn từ lúc chuẩn bị kiến thức là 8 năm rồi. Nó không chỉ đạt đủ tiêu chuẩn về chất mà cả về lượng. Mỗi câu chữ, mỗi kiến thức, mỗi kinh nghiệm hay mỗi bí quyết trong khóa học này đã được Việt chọn lọc rất cẩn thận, dựa trên trải nghiệm thực tế của chính bản thân Việt, chọn ra những điều tinh túy và thực tế nhất rồi mới đưa vào trong khóa học này. Phần thu thập và chọn lọc kiến thức là phần mất nhiều thời gian nhất để tạo ra khóa học. Trong quá trình thu thập và chọn lọc, có những kiến thức Việt đã bỏ đi, còn những kiến thức Việt giữ lại thì chọn lọc tiếp. Một số kiến thức Việt còn nâng cấp lên. Và quan trọng là phải có tính hiệu quả khi áp dụng đầu tư thực tế. Việt tin tưởng chúng sẽ rất đáng giá và hiệu quả cao trong thực tế hơn những kiến thức lý thuyết thông thường. Kiến thức cao nhất chính là thực hành. Xin nhắc lại một lần nữa, khóa học này Việt sẽ chia sẻ hoàn toàn miễn phí. Nhưng đừng nghĩ vì miễn phí mà nó là khóa học không giá trị. Đây là sản phẩm Việt tạo ra, nó khác hoàn toàn so với những người khác. Với Việt coi nó là vô giá. Còn anh chị đánh giá nó đáng bao nhiêu? Khi học hết khóa học, anh chị sẽ có được câu trả lời. Bản thân Việt là một người Việt Nam bình thường trong số những người bình thường nhất. Sinh ra trong một gia đình bình thường, trí thông minh cũng chỉ ở mức trung bình. Học trường công, kết quả học tập không có gì quá nổi trội. Việt cũng chưa đạt được giải thưởng gì cao cả. Việt thậm chí còn học chuyên ngành kỹ thuật chứ không phải chuyên ngành kinh tế. Phải đến năm thứ 3 đại học, Việt mới biết đến đầu tư chứng khoán thông qua cuốn sách Cha giàu, cha nghèo. Tới thời điểm này trong cuộc đời của Việt, nếu để nói hơn số đông thì chỉ có thể là Việt đã làm việc, đầu tư và thực hiện nhiều giờ nghiên cứu hơn những người khác. Có thể đã vượt qua con số 10.000 giờ theo tiêu chuẩn của cuốn sách 10.000 giờ rồi. Chắc khoảng 16 đến 18.000 giờ gì đó. Việt lấy trung bình một ngày, Việt làm việc và nghiên cứu về đầu tư được khoảng 5 tiếng thôi, trừ đi những ngày nghỉ hay những thời gian bận việc khác trong vòng 10 năm. Chỉ với cách tiếp cận đúng đắn và các quy tắc đầu tư phù hợp, Việt đã đạt được mức sinh lời đủ để sống một cuộc đời theo ý mình, tự do, thoải mái, hạnh phúc, không bị ràng buộc bởi ai. Việt nghĩ rằng rất nhiều người cũng chỉ cần một mức sống như thế. Đó không phải là một chuyện lớn nào gì cả, hoàn toàn có thể thực hiện được, chỉ cần kiên trì áp dụng mà thôi. Việt đã làm được, Việt tin anh chị cũng sẽ làm được. Chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện hành trình này. Mỗi một bài học đều chứa đựng những tư duy đầu tư đúng đắn. Mỗi bài được học là một bài giúp nâng tư duy đầu tư. Cứ như vậy, dần dần, tư duy đầu tư của các anh chị sẽ tăng lên qua từng bài. Để rồi đến cuối, tư duy đầu tư đúng đắn sẽ trở thành một phần tư duy tự nhiên của các anh chị, giúp anh chị trở thành nhà đầu tư có tư duy vượt trội, tiến lên đỉnh cao trí tuệ đầu tư. Xin lưu ý, trong khóa học này có những phần cần nói kỹ thì Việt sẽ nói khá chi tiết, có thể cẩn thận quá và mất nhiều thời gian. Nhưng Việt cần nói chi tiết như vậy để cho các anh chị nhà đầu tư mới có thể hiểu được, không thể chỉ nói nhanh qua loa cho xong. Bên cạnh đó, Việt là một người thuyết trình không thực sự được hay. Việt chuyên về nghiên cứu và đầu tư hơn. Tất cả những điều trên, nếu làm anh chị cảm thấy không thoải mái thì mong anh chị hãy kiên nhẫn. Vì mục đích Việt làm như vậy chỉ là cung cấp thêm kiến thức cho anh chị. Với toàn bộ sự tập trung nghiên cứu của mình, Việt hoàn toàn tin tưởng rằng khóa học này là đáng giá để anh chị dành thời gian cho nó. Chắc chắn anh chị sẽ nhận được những điều bổ ích. Đặc biệt là những anh chị nhà đầu tư mới, những anh chị khao khát kiến thức, muốn nâng cao hiệu quả đầu tư. Đây có thể là hành trình nâng cấp tư duy đầu tư đúng đắn nhất
trong cuộc đời của mỗi anh chị. Việt thực sự đam mê lĩnh vực đầu tư, xác định sẽ sống với nó đến cuối đời và Việt sẵn sàng cống hiến hết mình trong lĩnh vực này. Bằng khóa học này, Việt chính là đang cống hiến cho lĩnh vực đầu tư, đền đáp lại những gì Việt đã nhận được và trao đi những kiến thức quý giá mà Việt đã tích lũy được cho những nhà đầu tư tiếp theo, giúp những nhà đầu tư ở Việt Nam có được một nền tảng kiến thức vững chắc hơn, chuẩn mực hơn, có khả năng tạo ra lợi nhuận ổn định, an toàn, đầu tư thành công và sống một cuộc đời tốt hơn. Với những chia sẻ của mình, hơn ai hết, Việt mong các anh chị đầu tư thật thành công và sống một cuộc đời như ý.